diễn viên Ngô Thanh Vân diện áo trễ nải khoe ngực đầy trong bộ ảnh đầu xuân. Diễn viên Ngô Thanh Vân nhận nhiều lời khen trong lần hiếm hoi đăng ảnh gợi cảm với crop top trễ vai xẻ sâu, khoe tối đa vòng một kết hợp chân váy thước tha.